Xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Đã rất lâu rồi chúng ta không gặp nhau. Nếu tôi nhớ không lầm thì tôi đã ngưng làm các cái video hướng dẫn lúc dịch bệnh vẫn còn cao điểm nha. Tính ra cũng đã hơn 6 tháng rồi. Có nhiều bạn cực kỳ là dễ thương nha. Thấy tôi biến mất ngay sau lúc dịch bệnh căng thẳng đó. Thì có nhiều comment đại khái như là lâu quá không thấy thầy ra video, mong thầy được khỏe mạnh. Rất cảm ơn sự quan tâm của các bạn. Rồi bây giờ chúng ta lại gặp nhau qua các bài hướng dẫn về Photoshop. Lần tái xuất giang hồ này, tôi sẽ cố gắng ra các video đều đặn để bù lại cái khoảng thời gian ẩn dật nha. Mặc dù là công việc của cơ quan tôi cũng còn khá bận rộn nha, nhưng hy vọng là cũng sẽ được như hoạch định. Quên, dông dài thêm một chút xíu nữa ha. Các bạn có thấy giao diện Photoshop hôm nay có hơi khác tiếc không ạ? Hơi khác tiếc chút xíu thôi nha. Rồi, chắc không nhận ra đâu ha. Rồi, ok. Chẳng qua là như thế này. Cơ quan tôi mới update một số phần mềm lên cái bản mới nhất. Tính tới ngày hôm nay nha. Ngày hôm nay là cái nhiêu ta? Ngày hôm nay là 13. Ngày hôm nay là ngày 13 tháng 3 năm 23. Thì đây chính là Photoshop 2023 phiên bản mới nhất. Phiên bản của nó là 24.2.1. Tôi cũng không biết nên mừng hay là lo nữa nha. Vì tôi đang chia sẻ những gì tôi biết rành nhất là Photoshop CS6. Bây giờ gặp cái phiên bản mới nên tôi cũng sẽ phải cố gắng tìm hiểu những cái khác biệt và những cái nâng cấp của phiên bản mới này để chia sẻ cho các bạn. Với các bạn vẫn đang dùng bản CS6 thì cũng xin đừng có lo lắng nha. Nếu có những chỗ khác biệt giữa hai phiên bản, tôi sẽ nói để các bạn không có bỡ ngỡ. Được chưa nào? Tuy nhiên, tôi nghĩ các bạn đang ở Việt Nam cũng sẽ dễ dàng kiếm được các bản dạng như bản xài thử vĩnh viễn đó, để dùng thôi ha. Các bạn biết xài thử vĩnh viễn là gì rồi ha? Tôi không nên nói rõ ràng quá. Nhắc thêm điều này nữa. Các bạn cũng đừng hỏi tôi để xin bản cài đặt nhé. Vì tôi đang ở Mỹ. Mà ở Mỹ thì các bạn biết rồi đó. Phần mềm dạng mà xài thử vĩnh viễn là phạm luật. Mà luật của Mỹ thì chớ có đùa với nó. Và lại thực tình tôi không biết tìm mấy cái bản này ở đâu cả. Cái bản tôi đang dùng đây là bản của cơ quan nên tôi không thể chia sẻ được. Mong các bạn hiểu cho điều này. Chính vì vậy nên phần tựa đề sẽ không còn là tự học Photoshop CS6 nữa, mà nó chỉ là tự học Photoshop thôi. Ok, chúng ta vào bài thôi. Trong bài này chúng ta sẽ tìm hiểu về một khái niệm rất quan trọng trong Photoshop. Đó là vùng chọn. Trong bài về layer đó, bài trước á, tôi đã nói layer và vùng chọn là hai khái niệm quan trọng nhất của Photoshop. Nắm vững hai cái khái niệm này, các bạn mới làm việc hiệu quả với Photoshop được. Vậy vùng chọn trong Photoshop là gì? Đó là phạm vi mà các thao tác của chúng ta có hiệu lực. Tôi sẽ làm thí dụ để các bạn dễ hiểu nha. Ví dụ, tôi dùng công cụ Rectangular Tool. Tôi dùng công cụ Rectangular Tool. Và tôi vẽ một vùng chọn. Tôi dùng công cụ Rectangular Tool và vẽ một vùng chọn. Được chưa nào? Đây là một vùng chọn. Rồi. Nha. Các bạn thấy không? Nó có những cái đường kiến bò, gần lấm chấm những cái đường kiến bò xuất hiện ở cái vùng mà tôi vừa quét chuột qua. Nha. Thí dụ tôi dùng Brush Tool. Nha. Dùng Brush Tool và tô màu vào vùng này. Tôi tô màu vào vùng này. Chọn màu khác đi ha, cho nó dễ nhìn chút xíu. Rồi. Các bạn thấy không? Tôi tô màu vào cái vùng này. Rồi. Các bạn thấy nha, tôi chỉ tô màu được ở phía trong của cái đường kiến bò này thôi nha. Dù tôi có vẽ gì ở phía bên ngoài nó cũng không được tô màu. Tức là cái đường kiến bò hình chữ nhật này đang là một vùng chọn. Những cái thao tác tôi làm chỉ có tác động lên cái vùng được chọn này mà thôi nha. Ok. Các bạn lưu ý điều này. Nếu đang ở Rectangular Marquee Tool mà di chuyển vùng chọn nha. Ví dụ bây giờ đang ở Marquee Tool. Rồi, di chuyển vùng chọn. Tôi sẽ chỉ di chuyển được vùng chọn này thôi. Các bạn thấy không? Tôi sẽ chỉ di chuyển cái vùng chọn này tới nơi khác thôi. Tức là tôi đang ở công cụ tạo vùng chọn. Được chưa nào? Nhưng mà nếu mà vô tình mà các bạn dùng công cụ Move Tool. Đây, các bạn dùng công cụ Move Tool.
nha. Mà các bạn di chuyển vùng chọn tới nơi khác nha, thì các bạn thấy không, chỏ chuột nó có hình cái kéo này. Chỏ chuột nó có hình cái kéo đó, và khi mà di chuyển cái vùng chọn này, các bạn sẽ cắt vùng hình trong vùng chọn này. Ví dụ tôi di chuyển nó, các bạn thấy không, tôi đã cắt vùng hình ở trong cái vùng chọn này, được chưa nào? Ok, tôi còn chôn di để hủy bỏ ha. Rồi, được chưa nào? Rồi, chúng ta sẽ sang phần tìm hiểu về các công cụ chọn. Cái công cụ tạo vùng chọn đầu tiên chúng ta làm quen là Marquee Tool. Marquee Tool nó ở đây nha. Nhóm này nó gồm có 4 công cụ. Tôi sẽ giới thiệu lần lượt chúng với các bạn nha. Đầu tiên là Rectangular Marquee Tool nha. Nó là công cụ tạo vùng chọn hình chữ nhật. Thí dụ bây giờ tôi chọn nó, chọn công cụ tạo vùng chọn hình chữ nhật. Chọn nó, nhấp và kéo trỏ chuột, tôi sẽ có một vùng chọn hình chữ nhật. Nhấp kéo trỏ chuột, tôi có một vùng chọn hình chữ nhật. Được chưa nào? Ok. Rồi. Nếu mà muốn vẽ được một cái vùng chọn chữ nhật từ tâm thì chúng ta kéo chuột và giữ phím Shift Alternate, kéo chuột và giữ Alternate. Chúng ta thấy không? Từ tâm nha. Có thể các bạn không thấy rõ từ tâm ở đâu ha. Và bây giờ thí dụ tôi lấy cái đầu gối cô gái này làm cái tâm ha, tôi kéo chuột nha, kéo chuột trước nha, nhớ kéo chuột trước rồi tôi giữ Alternate, các bạn thấy không? Hình chữ nhật từ tâm. Được chưa nào? Ok, được rồi ha. Ok. Rồi. Nếu mà để tạo một cái vùng chọn hình vuông á, thì chúng ta quét chuột và giữ phím Shift, chúng ta có một vùng chọn hình vuông. Kéo chuột và giữ phím Shift, chúng ta có một vùng chọn hình vuông. Rồi, ok. Rồi để mà nếu mà muốn tạo một vùng chọn hình vuông từ tâm thì chúng ta kéo chuột và giữ Alternate Shift. Được chưa? Rồi, kéo chuột và giữ Alternate Shift. Rồi các bạn lưu ý những cái từ ngữ mà tôi nói trước sau nha. Thí dụ tôi nói là kéo chuột, tức là các bạn phải kéo chuột trước nha. Kéo chuột và giữ Alternate Shift. Các bạn đừng có giữ Alternate Shift trước nha. Thí dụ tôi giữ Alternate Shift trước này, ha. Tôi vẽ nó không có được. Các bạn thấy chưa? Rồi. Đó, nó báo lỗi. Ok, tôi phải kéo chuột trước và tôi giữ Alternate Shift nha. Chúng ta có một hình vuông từ tâm. Vùng chọn hình vuông từ tâm. Rồi, được chưa nào? Ok. Chúng ta sẽ sang công cụ kế tiếp. Đó là công cụ Elliptical. Đây, Elliptical Marquee Tool. Rồi, công cụ này để tạo một cái vùng chọn hình ellip nha. Tôi chọn nó nha, nhấp và kéo trỏ chuột, nhấp và kéo trỏ chuột để chúng ta có một vùng chọn hình ellip. Rồi, kéo trỏ chuột, chúng ta có một vùng chọn hình ellip. Được chưa nào? Ok. Nếu muốn một cái hình ellip từ tâm thì chúng ta cũng kéo trỏ chuột và giữ Alternate nha. Nhớ là kéo trỏ chuột trước nha, xong rồi mới giữ Internet nha. Giờ tôi kéo trỏ chuột trước là tôi mới đè Internet, các bạn thấy không? Nó bật là từ tâm này, thấy chưa? Chứ không phải giữ Alternate trước nha. Rồi, kéo trỏ chuột và giữ Alternate. Rồi, vẽ một hình ellip từ tâm. Rồi, để tạo một hình tròn, một vùng chọn hình tròn thì chúng ta cũng kéo chuột và giữ phím Shift. Đây là một vùng chọn hình tròn. Rồi, kéo chuột và giữ Shift, chúng ta có một vùng chọn hình tròn. Rồi, để có một vùng chọn hình tròn mà từ tâm á, thì chúng ta kéo chuột và giữ Alternate Shift. Được chưa nào? Kéo chuột và giữ Alternate Shift. Ok, được rồi ha. Ok, dễ mà ha, quá dễ luôn. Rồi, ở trong cái nhóm công cụ này này, nhóm công cụ Marquee Tool này này, nó có hai cái công cụ mà rất hiếm khi được sử dụng. Đó là Single Row Marquee Tool và Single Column Marquee Tool nha. Hai cái công cụ này đó là chúng ta chỉ cần nhấp chuột tại nơi muốn tạo ra nó mà thôi nha. Single Row Marquee Tool đó là tạo một vùng chọn một pixel ngang nha, một pixel ngang ở suốt cái hình luôn. Ví dụ giờ tôi chọn Single Row Marquee Tool, tôi nhấp chuột ở đây, các bạn thấy không? Có một cái đường ở đây nha, suốt cái hình nha, nó chỉ có một pixel thôi. Các bạn thấy nó là một đường kẻ ha. Giờ tôi sẽ lớn nó lên cho các bạn thấy nó là
nó là một pixel, nó là vùng chọn một pixel. Các bạn thấy không? Này, nó là vùng chọn một pixel. Được chưa nào? Ok, được rồi ha. Ok, rồi. Tương tự như vậy. Ok, tương tự như vậy. Thì cái công cụ mà single column marquee tool này thì nó lại tạo một cái vùng chọn một pixel chiều dọc suốt cái hình luôn nha. Nhấp một cái các bạn có. Ok, được chưa nào nha. Rồi các bạn nắm sơ được một số cái căn bản nhất về công cụ marquee tool. Rồi khi mà cái công cụ marquee tool này được chọn á nha, thì trên cái thanh option này, đây cái thanh option nha, nó có 4 cái nút. Các bạn thấy 4 nút này không ạ? 4 cái nút này dùng để thao tác với vùng chọn nha. Nút thứ nhất là New Selection. Nút này được chọn mặc định nha. Nó để tạo một cái vùng chọn mới. Khi cái nút này được chọn á, chúng ta chỉ tạo được một vùng chọn mỗi lần tạo thôi nha. Tôi sẽ làm thí dụ này. Mỗi lần chọn chúng ta chỉ tạo được có một vùng chọn thôi. Ví dụ tôi tạo một vùng chọn ở đây. Khi mà tôi kéo chuột tôi tạo một vùng chọn khác. Đó. Rồi, được chưa nào? Ok. Rồi. Còn tới cái nút thứ hai. Rồi. Đây, nút thứ hai là Add to Select nha. Nút này dùng để cộng thêm vùng chọn nha. Nếu mà nút này được chọn, giờ tôi chọn nút này nha. Nếu mà nút này được chọn, chúng ta có thể tạo nhiều vùng chọn nha. Thí dụ tôi chọn nút này. Các bạn thấy không? Đó là một hình thức chúng ta cộng thêm vùng chọn á. Này, ví dụ cộng thêm vùng chọn này. Thấy chưa? Vùng chọn nó được cộng thêm ha. Rồi, ok. Được ha. Rồi, tới cái nút thứ ba đó, nút thứ ba là nút Subject from Selection. Nha. Cái nút này dùng để trừ bớt cái vùng chọn này. Nha. Chúng ta chọn nút này khi muốn trừ bớt cái vùng chọn đi. Nha. Tôi thí dụ tôi chọn nút thứ ba này. Nha. Và tôi trừ bớt cái vùng này đi này. Các bạn thấy không? Trừ bớt đi ha. Rồi tôi trừ bớt này đi. Được chưa nào? Ok, được rồi ha. Rồi, tới cái nút thứ tư. Nút thứ tư là nút Intersect with Selection. Là cái nút này dùng để lấy phần giao nhau của các vùng chọn nha. Thí dụ tôi chọn nút thứ tư. Rồi, tôi quét qua cái này. Quét qua này. Nha. Nó chỉ lấy phần giao thôi nha. Các bạn thấy nó chỉ lấy phần giao thôi. Các bạn thấy không? Nó chỉ còn lấy phần giao này thôi. Các bạn nắm được chưa? Ok ha. Rồi quét chọn cái nữa. Nó chỉ lấy phần giao cái này thôi. Được rồi ha. Ok. Tuy nhiên nhé. Tuy nhiên những cái nút này chúng ta biết thêm cho nó vui thôi nha. Tại sao? Tại vì chúng ta có thể sử dụng các phím tắt để thay cho các nút này nha. Ví dụ bây giờ mặc định nó là cái nút New Selection phải không? Tôi để lại mặc định cho nó. Ok. Tôi tạo lại một cái vùng chọn hình chữ nhật. Được chưa nào? Bây giờ muốn chọn thêm một vùng chọn khác, một chọn thêm á ha, hoặc chọn cộng vô cũng vậy đúng không? Tôi sẽ giữ phím Shift nha, giữ phím Shift để tạo thêm một vùng chọn mới. Các bạn thấy nó có hàm cho nó. Giữ phím Shift để thêm một vùng chọn mới. Được chưa nào? Shift để thêm một vùng chọn mới. Ok. Nắm được ha? Rồi. Đó, mình nhớ một điều nha, là các bạn phải chọn tạo vùng chọn trước rồi mới nhấn phím Shift nhé. Nó như này, lưu ý là các bạn giữ phím Shift nha, cộng thêm là các bạn phải giữ phím Shift trước khi tạo thêm vùng chọn nha. Các bạn giữ phím Shift nha, này giữ phím Shift này trước khi tạo thêm vùng chọn. Được chưa nào? Ok. Nếu mà tạo vùng chọn trước rồi mới nhấn phím Shift á, thì chương trình sẽ hiểu là các bạn muốn tạo vùng chọn hình vuông. Như vừa rồi chúng ta đã vừa học về cách tạo cái vùng chọn hình vuông rồi đó, thì các bạn sẽ giữ phím Shift sau, đúng không? Đó, như vậy này, có cái điều trắc cớ xảy ra như thế này. Như vậy trường hợp mà nếu mà các bạn muốn cộng thêm một vùng chọn hình vuông thì làm cách nào? Nha. Muốn chọn thêm một vùng chọn hình vuông thì làm cách nào? Cũng không khó lắm đâu ha. Rồi, các bạn giữ phím Shift. Ví dụ như tôi muốn cộng ngay chỗ này nha. Đó dễ nha. Tôi giữ phím Shift. Nhớ giữ phím Shift và rê chuột để tạo cái vùng chọn. Ví dụ đây là vùng chọn. Các bạn thấy rõ ràng hình chữ nhật chưa? Rồi. Mà như đây là tôi muốn là hình vuông cơ nha. Rồi, rê chuột tạo vùng chọn. Các bạn đừng có buông nút chuột ra nha. Khoan buông nút chuột ra. Các bạn thả phím Shift ra. Cái lần thả phím Shift này đó, chương trình hiểu là các bạn muốn cộng thêm vùng chọn. Cái Shift vừa rồi là cộng thêm vùng chọn. Rồi, bây giờ các bạn giữ lại phím Shift, giữ lại phím Shift, các bạn thấy vùng chọn nó bật lại hình vuông không?
Đó, giữ lên Shift tức là hình vuông. Các bạn nhả nút chuột ra trước nha, nhả nút chuột ra xong mới nhả phím Shift ra. Các bạn đã tạo thêm được một vùng chọn hình vuông. Được chưa nào? Easy ha, không khó mấy. Đó, được rồi. Ok. Rồi vừa rồi chúng ta đã cộng thêm vùng chọn được. Bây giờ để trừ bớt vùng chọn nhé, thì chúng ta làm thế nào? Rồi chúng ta giữ alternate để trừ bớt vùng chọn. Thí dụ tôi giữ alternate, các bạn thấy trỏ chuột nó có dấu trừ, trỏ chuột có dấu trừ ha. Ok, trừ bớt vùng chọn. Được chưa nào? Rồi trừ bớt vùng chọn. Được rồi ha. Ok. Rồi bây giờ này, lấy phần giao nhau thì sao? Lấy phần giao nhau thì chúng ta giữ alternate shift và kéo chuột để có phần giao nhau. Alternate shift kéo chuột, chúng ta có phần giao nhau. Alternate shift kéo chuột, chúng ta có phần giao nhau. Được chưa nào? Ok, được ha. Cái gì nữa? Rồi, bây giờ này, chúng ta sẽ sang phần là phần phóng to, thu nhỏ cái vùng chọn nha. Ví dụ bây giờ này, tôi tạo một vùng chọn này ha, tạo một vùng chọn. Rồi. Tạo vùng chọn này chữ nhật. Nếu mà muốn phóng to thu nhỏ vùng chọn này thì chúng ta vào menu select. Các bạn lưu ý nha, những cái gì liên quan tới vùng chọn thì các bạn chọn trong menu select nha. Rồi, vào menu select và chọn là transform selection nha. Hoặc các bạn cũng có thể nhấp chuột phải ở trong cái vùng chọn, nhấp chuột phải trong vùng chọn. Và ở cái menu ngữ cảnh này, menu cái này kêu là menu ngữ cảnh nha, thì chúng ta chọn là transform selection. Ok. Chúng ta có thể thay đổi kích thước vùng chọn bằng cách di chuyển các cái nốt vuông nhỏ ở cạnh các vùng chọn này nha. Rồi, ví dụ tôi co nhỏ nó lại. Có cái gì hơi lạ. Hiểu rồi nha. Hiểu rồi. Nó cái vùng này nè, cái chỗ này nè, cái này nó hơi khác ở bên Photoshop CS6 một chút nha. Rồi nó có cái nút này, ở trên này, trên option 3 này nè, nó có cái nút này, nút maintain aspect ratio này nè nha. Cái nút này á, cái nút maintain aspect ratio này ở trên CS6 á, nó chỉ để làm cảnh thôi nha, nên nó sẽ hơi khác cái phiên bản này. Ở phiên bản này đó, nếu mà bạn nào mà sử dụng CS6 quen á, thì sẽ bỡ ngỡ với cái này nha. Còn nếu mà bạn nào mà đã quen CS6 mà muốn cái bản này nó khác á, muốn dùng giống CS6 thì tắt cái này đi nha. Rồi, ok. Bây giờ tôi sẽ tạm thời tôi cứ để cái nguyên bản của cái bản 2023 này trước đi ha. Bây giờ ví dụ như này, các bạn thấy không, nó kéo á, thì nó lại kéo đều ra. Khi các bạn kéo này thì nó cái cạnh đối diện á, sẽ được giữ nguyên, 3 cạnh còn lại á, thì sẽ được di chuyển. Được chưa nào? Cạnh đối diện giữ nguyên. Đó là cái khác biệt. Rồi, ok nha. Bây giờ thí dụ tôi tắt đi, tôi tắt cái này đi này, tắt cái nút này đi để nó giống CS6. Rồi ok, giống CS6 rồi. Bây giờ giống CS6 nha. Bây giờ này, làm giống CS6 nha. Kéo cái nút vuông một cạnh để chỉnh một cạnh nha. Kéo nút vuông để chỉnh một cạnh thôi. Ok. Còn nếu mà muốn đối xứng thì như thế nào? Thì tôi giữ alternate. Các bạn thấy không? Co giãn đối xứng. Được chưa nào? Alternate co giãn đối xứng. Được rồi ha. Còn giữ control để kéo nghiêng một cạnh hay một cạnh. Giữ control kéo nghiêng một cạnh. Được chưa? Ok. Kéo nghiêng một cạnh nha. Kéo nghiêng một cạnh, giữ control. Được chưa nào? Ok. Rồi giữ alternate kéo góc để co giãn từ tâm cái góc này. Giữ alternate kéo góc từ tâm, co giãn từ tâm. Ok, co giãn từ tâm, giữ alternate nha, để co giãn từ tâm. Rồi, bây giờ là giữ phím co giãn theo tỷ lệ thì các bạn giữ phím shift nha. Các bạn thấy nó co giãn theo tỷ lệ nha. Các bạn giữ phím shift. Rồi, phím shift co giãn theo tỷ lệ. Rồi, bây giờ là giữ alternate shift để co giãn theo tỷ lệ từ tâm. Alternate shift co giãn theo tỷ lệ từ tâm. Được rồi ha. Ok. Rồi các bạn giữ control nha. Giữ control này. Các bạn giữ control nếu mà ấy mặc định nhé, để ấy nó tự do đó. Các bạn giữ control và kéo một cái góc này, tự do này. Các bạn thấy nó tự do nha. Còn nếu muốn khống chế cái hướng di chuyển của cái nốt này này theo phương ngang hay phương dọc á,
thì các bạn giữ thêm phím Shift nhé, giữ thêm phím Shift, ví dụ như phím Shift này, khống chế nó di chuyển theo chiều dọc, chiều ngang nha. Ở đây khống chế nó di chuyển theo chiều dọc, được chưa nào? Ok, được rồi ha. Rồi chúng ta xoay vùng chọn bằng cách đưa cái trỏ chuột vào cái góc này, nó xuất hiện trỏ chuột nó có hình cái mũi tên hai đầu nhé. Các bạn giữ chuột và xoay vùng chọn, được chưa nào? Ok. Rồi để lật vùng chọn á, thì chúng ta sẽ nhấp phải chuột nhé, nhấp phải chuột vào vùng chọn và chọn là Flip Horizontal ha, để lật ngang nha, để lật ngang. Rồi. Và chọn là Flip Vertical để dọc, được chưa nào? Nha. Lưu ý nha. Rồi, cái này nữa. Này, nếu mà đồng ý đó, nếu mà đồng ý với cái sự thay đổi này đó, thì các bạn có thể nhấn Enter, hoặc là các bạn có thể click vào đây, click vào cái dấu này nè, ở trên này, trên thanh option này ha. Còn hoặc nếu mà không đồng ý, thay vì nhấn cancel, các bạn nhấp vào cái nút này nha, nhấp vào cái nút các bạn cấm này nè nha, cancel. Ok, trở về rồi. Và lưu ý các bạn một điều nữa nha. Lưu ý là các bạn không có dùng cái lệnh transform ở menu edit này nha. Menu edit này nó có cái lệnh transform mà rất nhiều bạn sử dụng để ấy hình đó, cắt hình cái này kia, xoay hình á nha. Là đang là vùng chọn thì các bạn sử dụng lệnh của vùng chọn, chứ không có sử dụng lệnh của menu edit nha. Thí dụ tôi dùng lệnh của menu edit này nha. Menu edit nào thì nhiều bạn nhấn Ctrl T đó ha, là free form, các bạn thấy cũng vậy ha. Nhưng mà nó khác cái gì nha? Nó khác một cái là cái lệnh transform ở menu edit nó sẽ làm to nhỏ hình ở trong vùng chọn nhé. Đó, ví dụ làm to nhỏ hình ở vùng chọn. Rồi, các bạn thấy nó bình thường đúng không? Không bình thường, to nhỏ vùng chọn ở đây đúng không? Và các bạn nó cắt hình luôn rồi. Các bạn thấy chưa? Ok, tức là sai. Ok. Cái gì trong vùng chọn thì dùng lệnh của menu select. Ok, tôi còn Ctrl G. Được chưa nào? Ok, coi như tạm thời chúng ta qua được cái vùng một lệnh nữa. Được chưa nào? Chúng ta sẽ sang một cái phần khác nữa. Đây chúng ta có một vùng chọn rồi. Vùng chọn thì chúng ta có thể mở rộng hoặc là co nhỏ lại, đúng không ạ? Rồi, để mở rộng vùng chọn chúng ta sẽ vào menu select. Rồi, modify và expand. Ok, chúng ta nhập một trị vào đây nha. Tôi cancel đi, tại các bạn lát nữa các bạn sẽ không thấy. Thí dụ tôi để cái vùng chọn này ngay cái đầu gối của cô gái này, để lát nữa các bạn dễ quan sát nha. Ok, tôi làm lại, dùng select, rồi modify và expand. Rồi nhập vào một cái trị số ở đây để cho cái vùng chọn này nó được mở rộng ra. Thí dụ tôi muốn nó mở rộng ra 20 pixel. Ok, các bạn thấy không? Vùng chọn nó được mở rộng ra 20 pixel. Rồi, ok, bây giờ để thu nhỏ thì sao? Chúng ta cũng vào menu select, modify, contact là thu nhỏ lại nha. Thí dụ tôi trả lại cho nó 20 pixel. Vừa rồi tôi phóng lớn 20 pixel, tôi mở rộng 20 pixel, giờ tôi thu nhỏ là 20 pixel. Ok, các bạn thấy trở lại vị trí cũ. Được chưa nào? Ok. Rồi, để đảo vùng chọn, đây là vùng chọn, chúng ta đang chọn vùng này đúng không? Để đảo vùng chọn thì chúng ta muốn chọn vùng xung quanh chứ không muốn chọn cái vùng này nữa, thì chúng ta sẽ vào menu select và invert. Phím tắt của nó là Ctrl Shift I nha. Các bạn có thể chọn ở đây hoặc là các bạn nhấn Ctrl Shift I nha. Tôi thường dùng phím tắt cho nên tôi sẽ nhấn Ctrl Shift I. Ok, các bạn không thấy gì đúng không? Rồi tôi để cái hình lại là 100% để các bạn mới thấy nha. Ok, các bạn thấy không? Nó đây. Ok, giờ nó chọn ngoài rồi đó nha. Muốn biết đúng hay không á, tôi sẽ làm như là tôi dùng brush tool ha, tôi vẽ cho các bạn coi. Các bạn thấy không? Tôi vẽ nó ở bên ngoài, không vẽ bên trong được nữa, tức là vùng chọn của nó đang ở này. Được chưa? Ok, tôi còn Ctrl G. Rồi, bây giờ tôi nhấn Ctrl Shift I để tôi đảo vùng chọn, tức là tôi lại chọn lại vùng trong. Tức là các bạn thấy không? Đường chấm chấm bên ngoài nó mất rồi, vùng trong. Thí dụ bây giờ tôi lại dùng công cụ brush tool tôi vẽ cho các bạn coi. Tôi lại vẽ được ở bên trong. Các bạn nắm được tới đây ha. Rồi tôi còn Ctrl C. Rồi, các bạn nắm được ha. Rồi,
Ok ha. Rồi chúng ta đã vùng chọn được rồi ha. Giờ chúng ta có vùng chọn, chúng ta sẽ phải ẩn vùng chọn được ha. Ẩn vùng chọn đi nha. Để ẩn vùng chọn á, ẩn vùng chọn đi thì chúng ta sẽ vào lệnh select và Ctrl D nha, deselect, hoặc chúng ta có thể nhấn phím tắt là Ctrl D ha. Rồi vừa rồi á tôi ẩn đi rồi. Rồi vừa rồi tôi có nói là ẩn vùng chọn, chứ không có phải như nhiều bạn nói là hủy bỏ vùng chọn nha. Hai cái khái niệm nó hoàn toàn khác nhau. Ẩn vùng chọn khác và hủy bỏ vùng chọn khác nha. Tất cả xưa nay ai đều nói là hủy bỏ vùng chọn. Nhiều khi tôi quan mệnh tôi cũng nói vậy luôn nha. Ok. Tại nghe nhiều bạn nói, người ta nói sai, người ta làm sai, nói sai, riết cái đó mình cũng sai theo luôn. Rồi. Nên là vùng chọn mới được ẩn đi thôi nha, chứ nó chưa được hủy bỏ. Bởi vì thực ra vùng chọn vẫn còn đó. Thí dụ muốn gọi nó lại thì các bạn lại vào lệnh là select và reselect, phím tắt của nó là Ctrl Shift D nha, nó lại trở lại. Thế nào cũng có bạn thắc mắc nói với tôi, thế nào tôi bảo đảm, thế nào các bạn chứ ổ cái này nó đâu có khác gì Ctrl G đâu, undo lại undo đó, thấy không? Bây giờ mình vừa mới hủy bỏ nó, bây giờ mình undo lại lấy lại, không, hai cái khái niệm nó hoàn toàn khác nhau. Các bạn muốn tôi chứng minh đúng không? Tôi sẽ chứng minh cho các bạn coi. Thí dụ lệnh undo là các bạn phải undo từ từ cho tới nó, đúng không? Đó, thí dụ bây giờ tôi nói thí dụ bây giờ tôi select nha, deselect, tôi ẩn cái vùng chọn này đi. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu làm một số cái thao tác ha. Thí dụ bây giờ tôi dùng brush tool, tôi vẽ số 1. Ok, tôi vẽ số 2, tôi vẽ số 3, tôi vẽ số 4. Ok. Rồi bây giờ tôi dùng Ctrl G, đúng không? Bây giờ tôi ví dụ bây giờ tôi muốn lấy lại cái vùng chọn hình chữ nhật vừa rồi nha. Giờ không lẽ nếu các bạn bình thường các bạn nhấn Ctrl G này, Ctrl G 4 lần. Tới Ctrl G lần thứ 5 các bạn mới lấy lại được cái vùng chọn đó, đúng không? Thí dụ bây giờ tôi Ctrl G này, tôi Ctrl G nè, tôi chỉ bỏ có cái vùng số 4 này thôi, 2 lần tôi bỏ được số 4. Bây giờ tôi đâu có cần đâu. Thí dụ bây giờ số 4 nó vẫn còn đi, tôi vẫn lấy lại được mà. Vùng chọn nó chỉ ẩn đi thôi, các bạn hãy reselect. Tôi lại vùng chọn lại hiện ra mà. Nó đâu có mất đi đâu mà hủy bỏ. Đúng không? Hai khái niệm khác nhau. Các bạn thấy tôi nói nó dông dài mà nó hơi ép, nhưng mà thực sự như thế này. Các bạn thấy rất là dông dài. Khi các bạn học với tôi, các bạn sẽ thấy nó rất là dông dài nha. Nhưng mà đó mới chính là cái nền tảng chắc nhất nha. Ví dụ các bạn thấy tôi dám nói bảo đảm các bạn là 95%, có thể là hơn nữa nha. 95% các bạn học Photoshop, học biết Photoshop chỉ để là chỉnh sửa hình ảnh, ghép hình hay biết này kia, làm những cái chơi thôi. Bảo đảm chỉ có vài % là sử dụng Photoshop để làm digital painting, tức là các làm art, làm về art đó nha. Mà khi mà các bạn làm digital painting, những cái khái niệm này các bạn phải nắm thật là vững nha. Còn bây giờ nếu các bạn chỉnh sửa hình ảnh chơi thì quên nó đi cũng được, không sao. Ok nha. Rồi, nói dòng dài vậy đủ rồi ha. Bây giờ này vô lại bài thôi. Bây giờ này ở trong cái này đó, nó còn một cái khái niệm nữa nha. Ở cái vùng chọn nó còn một cái khái niệm nữa, đó là khái niệm feather. Rồi bây giờ các bạn thấy này, trên thanh option này nó có cái ô feather, các bạn thấy không? Feather nha, feather. Cái ô feather này nè nha, là nó để định cái độ nhòe của cái vùng chọn nha. Có hai cách để định độ nhòe cho vùng chọn, đó là các bạn định trước trên cái thanh option này nè nha, và một cách khác là các bạn định sau ở trong menu select nha. Cách định trước ở trên thanh option này ít được sử dụng lắm nha, mấy nhiều bạn thích sử dụng, tôi không hiểu tại sao nha. Nó không có linh động, mà nó không có được kiểu như là tiện dụng mấy nha. Nó không có linh hoạt á nha. Thường nên chúng ta nên cứ để feather của nó là 0 pixel nha, và để định cái feather nó sau trong menu select. Tôi sẽ làm thí dụ bằng hai cách luôn cho các bạn thấy nó sự khác nhau nha. Rồi, ok. Rồi, thí dụ bây giờ là cái feather của nó đang là 0. Bây giờ tôi chọn cái hình ở đây. Rồi, tôi tô màu cho cái hình này. Cái này đang là feather là 0
đúng không? Rồi, tôi tô màu cho nó, tô màu tiền cảnh cho nó. Ok, rồi. Rồi bây giờ này, bây giờ tôi sẽ phải tắt vùng chọn này đi. Xong rồi tôi mới ấy lại vùng chọn này. Tôi ví dụ bây giờ tôi ấy là vùng chọn này nó là 20 pixel. Feather là 20 pixel. Tôi vẽ một cái vùng chọn khác cho nó giống vậy đi ha. Cho nó tương đối giống vậy để cho các bạn dễ quan sát. Tôi move nó sang bên cạnh. Rồi tôi cũng tô cái màu tiền cảnh cho nó. Tô màu tiền cảnh cho nó. Rồi, Ctrl đi. Rồi, bây giờ các bạn thấy nè. Bây tôi sẽ phóng lớn, các bạn thấy không? Phóng lớn cho các bạn coi này, các bạn thấy này. Hai cái khác nhau. Nha. Một cái feather đó là nó 0 và một cái feather là 20. Nó có cái độ nhẹ. Nha. Ok. Các bạn nắm cái đây ha. Rồi, bây giờ nè, vừa rồi là các bạn định ở đây thì các bạn phải định lắt nhắt từng cái một. Nha. Bây giờ tôi để ở đây là 0. Thường các bạn nên để 0 nha. Tôi còn Ctrl J để bỏ mấy cái này đi. Rồi, ok. Bây giờ ví dụ feather của nó là 0. Rồi, ha. Bây giờ tôi cũng tạo một cái vùng chọn hình chữ nhật. Rồi, được chưa nào? Vùng chọn hình chữ nhật. Tôi cũng tô màu tiền cảnh cho nó. Tô màu tiền cảnh. Rồi, bây giờ tôi có một cái vùng chọn thứ hai. Nha. Nhưng mà vùng chọn thứ hai này đó, ha. Vừa rồi vùng chọn này là feather là 0, tôi để mặc định. Ha. Vùng chọn này tôi sẽ để, tôi sẽ vào select, modify và feather. Ha. Ví dụ tôi định cho nó là 20. Nó giống rồi ha. Ok. Rồi bây giờ tôi cũng tô màu tiền cảnh cho nó. Các bạn thấy không? Tác dụng của nó tương đương. Nó tương đương đó. Nó tương đương nhưng mà sao? Tại sao? Nó tương đương nhưng mà nó linh động hơn, nó linh hoạt hơn nha. Nó linh hoạt hơn cái các bạn mà định ở trên đây nhiều lắm. Nha. Ok. Nó còn một cái nữa. Này, nó còn trên cái option 3 này đó, nó còn một cái ô đó là ô style mà các bạn ít bạn biết nha. Mà tôi tiện tôi nói luôn, có mai mốt các bạn này chắc chắn nếu mà tôi không nói cái này chắc chắn sẽ có bạn comment để hỏi là bây giờ thầy ơi thì sao mà vẽ cái vùng chọn nó kích thước nó bao nhiêu em định được. Mấy này các bạn đâu có biết cái kích thước vùng chọn bao nhiêu đúng không? Thì đây nè, ở đây nè nha. Các bạn lưu ý nha, mai mốt đừng có hỏi tôi những cái này nha. Tôi không trả lời rồi đừng nói sao là tôi sao đó nha. Thực sự là tôi có nói rồi. Ở cái ô style này nè, nó có 3 tùy chọn. Tùy chọn thứ nhất là normal, tức là bình thường các bạn nãy giờ chúng ta làm đó nha. Tùy chọn thứ hai là fixed ratio. Các bạn thấy nó có hai ô width và ô height nha. Ô chiều ngang và ô chiều cao nha. Ô chiều ngang và ô chiều cao. Các bạn có thể định một cái thông số ở đây. Thí dụ các bạn định thông số ở đây là thường để 1-2 cho nó dễ đi ha. Tức là cái tỷ lệ của nó sẽ là 1-2. Chiều ngang của nó sẽ là 1 mà chiều cao sẽ là 2. Rồi bây giờ tôi vẽ cho các bạn coi. Chiều cao bảo đảm nó là 1 mà chiều ngang là 1 và chiều cao nó là gấp 2 lần chiều. Các bạn cũng có thể thay đổi, hoán đổi nó ở đây, cái nút này, các bạn nhấp nút mũi tên này, hoán đổi. Các bạn, giờ tôi giữ shift và tôi tạo vùng chọn thêm nha, để cho các bạn thấy nào. Đó. Cái này là 1 và cái này là 2, cái tỷ lệ của nó đó, tỷ lệ chiều này sẽ gấp đôi chiều này. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, ok. Còn cái mà tôi bảo chắc chắn các bạn sẽ có người bạn hỏi là cái này. Fixed size, kích thước của cái nha. Thí dụ bây giờ tôi định cái này là 100, cái này là 50 nha. Ví dụ tôi định cái này là 300 pixel, chiều ngang là 300 pixel. Và chiều này thí dụ tôi định cho nó là 200. Ok, bây giờ mỗi lần mà tôi click chuột tôi sẽ tạo được một cái vùng chọn có kích thước y như thế này. Các bạn thấy không? Vùng chọn nó bảo đảm chắc chắn là như vậy. Bây giờ tôi chọn 300 thử nha. Cái này vừa rồi ha, không chắn không? 300. Chắc chắn nó là 300 pixel. Được chưa? Được rồi ha. Ok. Được rồi ha. Ok. Vùng chọn thì cũng còn một số cái linh tinh lang tang nữa nha. Nhưng mà cái bài này nó dài quá rồi. Nha. Rồi chúng ta tạm ngừng đi ha. Để dành những cái ấy cho bài sau. Nha. Bài này tới đây là hết rồi nha. Chúng ta sẽ tìm hiểu thêm các công cụ tạo vùng chọn khác ở trong bài sau. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.